Kính thưa quý vị, và tiếp nối sau đây, Mỹ Hạnh xin trân trọng kính mời Chư Tôn Đức và tất cả quý vị Phật tử cùng chào đón một người ca sĩ, cũng là một nhạc sĩ. Anh đã từng viết thành công rất nhiều ca khúc mà được các ca sĩ thể hiện thành công và khán giả yêu mến. Bên cạnh đó, để hiểu được hơn về đạo, anh đã viết thành công rất nhiều ca khúc về đạo, về Phật giáo. Bởi vì trải nghiệm trong cuộc sống, anh đã hiểu thêm về Phật Pháp của mình. Và Mỹ Hạnh không muốn quý vị chờ đợi lâu hơn nữa. Ngay bây giờ chúng ta hãy cùng thưởng thức giọng hát của anh qua những sáng tác mà anh đã sáng tác và thể hiện thành công. Xin quý vị chào đón một tràng pháo tay cho ca nhạc sĩ Sĩ Luân. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch Chư Tôn Đức cùng quý tăng ni Phật tử, là hạnh phúc và là một cái niềm hoan hỷ đối với chúng con được hát ở Đại Tòng Lâm. Và ngày hôm nay được hát cúng dường đến quý thầy là một cái niềm vinh hạnh cho chúng con. Và đối với con thì được quý thầy dẫn dắt là một cái hạnh phúc rất lớn. Và con được các thầy ở Thiền viện thường cứu cho một tháng lên vài lần. Và con bài hát này thì con xin được gửi đến quý thầy quý cô là một sáng tác viết về Quan Thế Âm Bồ Tát. Khúc được mang tên Bodhisattva Quan Thế Âm Bồ Tát. Xin mời quý thầy cô cùng thưởng thức. Thưa bài hát này chúng con được hòa âm theo phong cách của Tây Tạng. Quý thầy cô sẽ nghe được cảm giác của không khí của Tây Tạng. Lớn lên từng ngày vui.
đem đến cho thế gian bình yên. Quan Thế Âm với tâm từ bi đi khắp nơi cứu khổ chúng sinh, thoát cơ hàn lâm hàn. Quan Thế Âm hóa thân nghìn tay, luôn lắng nghe oán than trần gian, đi khắp nơi với tâm trơ trẻ nhưng tay ươn khôn lường. Bồ Đi Xa Ba, Bồ Đi Xa Ba, Bồ Đi Xa Ba, Bồ Đi Xa Ba. Bồ Tát trong tim mọi người, Bồ Tát trong tim của ta. Với tâm từ bi tỏa lan khắp nơi, hạnh phúc ai ơi được cho, hạnh phúc ai ơi là mình cho, mang đến cho mọi người những cành hoa sen tỏa lan khắp nơi. Bồ Tát Bồ Đi Xa Ba, Bồ Tát Bồ Đi Xa Ba, lớn lên từng ngày với tâm từ bi tỏa lan khắp nơi. Bồ Tát Bồ Đi Xa Ba, Bồ Tát Bồ Đi Xa Ba, mang đến cho mọi người những cành hoa sen tỏa bay ngát hương trong đời. Bye.